Drop it. Hello các bạn trên kênh YouTube Tôi Yêu Japan. Thì hôm nay đã là đợt tháng 5 là mùa hè rồi. Đã vào trung tuần tháng 5 rồi. Bây giờ là mình sẽ bắt cần câu đi câu, cần thủ đây. Đấy, cần thủ mình cầm một cần thôi. Đi xe máy. Đây, ba lô đây, ba lô đồ lưỡi câu, cuốc câu đây. Mũ bảo hiểm. Bây giờ các bạn theo mình hành trình đi câu cá nhá. Ôi trời ơi, đến mùa đam mê rồi các anh em này. Thứ bảy chủ nhật nghỉ này, bắt đầu đi ra bờ sông này. Ở đây là nắng nắng nhưng mà vẫn lạnh các bạn, đi xe máy gió to nên vẫn phải mặc áo khoác. Các bác theo hành trình của em ra bờ sông kiếm cá nhá. Đầu trọc này. Đấy. Đấy, các bác này nhìn hành trình của em này là con Super Cup. Đấy, con Super Cup của em. Đây. Nhật này hơi bị xịn nữa các bạn. Đấy. Để trước khi đi câu mình cũng phải ra tưới nước cho vườn rau tâm huyết của mình. Đấy. Đã thu hoạch được rau muống đấy. Các bác nhìn đấy. Rau muống này, mồng tơi này, đấy, thấy chưa? Mồng tơi này, dưa chuột này, dưa hấu này, cà chua này, đấy. Tưới nó rồi đi đâu đi, cá có thể không câu được nhưng mà rau không thể chết được. Đây anh em, trước khi kiếm cá thì mình cứ phải kiếm rau trước á, phải đào mấy củ măng trước. Đây em soi cho các bác đây đó, giờ phải làm mấy củ măng đã rồi bắt đầu đi kiếm cá sau. Các bác làm thì làm chứ cứ phải kiếm cái chắc chắn trước đã. Cá dưới sông thì nó nhiều đấy nhưng mà câu không biết có được không, nhưng mà măng trên rừng này nó cố định rồi, nó không chạy được nên là cứ phải làm củ măng chắc ăn đã. Đấy, ngoi lên đấy một phát nữa cho túi cốt cô. Đây, sang bên nướng này, lên bóng này. Đấy. Đấy, làm phát này đã. Đấy. Rất nhiều run nhé. Trùng, theo dân câu gọi là trùng, rất dễ kiếm đồ ăn ở Nhật rất dễ đấy, các bạn thấy chưa, đơn giản này đấy, vào túi cứ nhô nhô lên là em thịt. Đây các bạn, bây giờ là em đã đến bờ sông nha, em mắc khuyết vào móc đây, em câu mồi giả đây, bờ sông em soi cho các bác xem. Chủ cầu quen thuộc của em này. Đấy. Sông nước hữu tình. Đó. Khích. Các bác của em bao cá này. Đấy. Bao cá nhá. Đấy. Đấy em chia sẻ kinh nghiệm cho các bác xem này. Đấy. Không biết là con gì đây. À một em vượt nhỏ các bạn. Đấy. Đây. Các bác ơi, em bao cá này. Đấy. Đây các bác ơi, báo cá một em vượt nhỏ nhá. Đấy, dính ngay. Vượt hơi nhỏ tí.
nhỏ cũng bỏ vào bi. Báo, báo em vượt nhỏ. Đấy, ngày thứ bảy của em chỉ có thế. Đấy.